Rất vui được gặp lại mọi người ở tập 8 trong chuyến hành trình đi du lịch Trung Quốc lần này của mình. Và ở tập này mình sẽ dắt mọi người đi tới một nơi mà nhìn đâu cũng thấy người. Phải nói là đông ơi là đông, đi mà chen chân cũng không lọt luôn. Nhưng mà nơi này á, nó cũng rất là nên thơ hữu tình. Cảnh vật thì nó yên bình khỏi phải nói. Phải chi mà nó bớt đông lại một xíu là quá đã. Nhưng mà không sao, mình cũng đã gồng gánh qua được mấy tiếng đồng hồ ở nơi này. Tới cuối ngày thì mình cũng có ghé qua một nơi bán một món ăn. Nhìn thì rất là đẹp, nhưng mà ăn thì sao thì bây giờ mời cả nhà mình cùng xem tiếp nha. Lạc Dương, 11 giờ trưa. Rất vui được gặp lại mọi người ở trên kênh của mình. Bây giờ là khoảng 10 giờ rưỡi 11 giờ và mình đang trên đường đi ra bắt chiếc taxi để tới Long Môn Thạch Vật. Đây chiếc taxi của mình đây mọi người. Ý hào. Từ khách sạn mà mình ở để đi ra ngoài hang đá Long Môn thì mất khoảng 40 phút mình ngồi taxi lận. Nhưng mà trước khi mình ra ngoài đó thì mình phải đi ăn sáng cái đã. Sáng sớm mà phải ăn cái đi rồi mới có sức để mà đi chơi chứ. Tiệm ăn của mình đây mọi người. Và sáng hôm nay mình sẽ chọn ăn một cái món cũng khá là đặc trưng và nổi tiếng ở Lạc Dương. Bây giờ mọi người cùng đi ăn với mình nha. Đây người ta có làm bánh ăn trước luôn mọi người. Mình order ở đây. Ý hào. Mình kêu một phần mì hầm thịt cừu 12 tệ bát với lại cái bánh này, hai cái bánh này mọi người. Ok. Ok. Dạ. Ở đây mình thấy người ta làm bánh nhìn rất là ngon mọi người. Có một cục bột rất là dài và cô kiểu ngắt ra từng cục á. Và đây chắc là chén dầu mè, một chén muối kế bên. Giờ mình sẽ làm cái này. Mình qua đây mình làm một tô mì mình ăn mọi người. This. Ok. Tớ này. A little bit. Anh hỏi mình có lấy ớt không? Anh nhờ bạn này bưng giùm mình mọi người. Thế hả? This way. Có một cái công cụ để mà lấy đồ này cho mình. Thế giờ đang là cái bánh mì cho mình nữa mọi người. Anh kêu là trộn cái này lên rồi ăn. Xin giới thiệu mọi người, đây chính là cái phần ăn trưa của mình ngày hôm nay. Ở đây sẽ có một cái ổ bánh mì và một cái tô súp thịt cừu giống vậy. Thế giờ anh đang cho mình hai cái chén để mà có thể chia ra để ăn. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy anh có để một ít cái bột ớt, có một cái trái kỷ tử ở trên nữa. Mình thấy có nấm mèo nè, có thịt cừu nè và lớp mì ở dưới. Mì này cái sợi thì rất là to ha, bản. Wow, nhìn rất là nhiều mì luôn nha. Một tô toàn là mì không. Rất nhiều mì. Hơi ít thịt chút xíu. Ở đây á, nếu mọi người muốn ăn thịt á thì mọi người có thể kêu thêm một cái đĩa thịt riêng nữa. Mình cái kêu thêm một cái đĩa rong biển đó mọi người. Mọi người có thể nhìn thấy là cái phần nước lèo á nó sẽ đục để mình nếm thử nha. Mặn béo ngọt, không quá mặn hay không quá ngọt đâu, rất là vừa ăn. Và ở trong nước á nó sẽ còn cái vị bột nhẹ và rất là thơm cái mùi thịt cừu, thơm thêm cộng cái mùi dầu ớt nữa, béo lắm mọi người. Chắc là mình nghĩ cái nước này là cái nước để dùng để nấu mì luôn á. Mình đáng lẽ là mình sẽ không kêu thêm ớt đâu, nhưng mà nếu những món ăn của Trung Quốc ở vùng này mà không có ớt á thì nó sẽ không đúng theo cái vị nguyên bản, cho nên là ăn đại ha. Bây giờ mình sẽ lấy mì mình để ra chén. Rồi chan hai miếng nước, gắp hai miếng thịt vô. Rồi. Đây mời mọi người nha, để mình ăn cái mì trước. Sợi mì rất là dẻo mọi người, nó thấm có nước lèo á, cho nên sợi mì rất là đậm đà. Mình nghĩ á, sợi mì này người ta nấu chung với lại, mọi người có nhớ cái phần nước trắng hồi nãy anh quay cho mình coi không? Người ta sẽ nấu chung với lại cái phần nước trắng đó, xong cái là múc cái sợi mì ra để vô tô luôn, có nước đó luôn, cho nên là ăn cái sợi mì rất là thấm và nó rất là ngon. Và nó sẽ thơm thoang thoảng mùi thịt cừu nha mọi người. Cái mùi thịt cừu á thực ra nó không có quá khó ăn đâu, mà nó sẽ hơi giống cái mùi thịt bò một xíu, nó cũng dễ ăn lắm mọi người. Đây mình sẽ cho một miếng thịt cừu lên đây, rồi để thêm một miếng mì. Rồi thịt cừu rất là mềm, béo ngậy à, kết hợp thêm sợi mì nó dai, thêm cái nước nó béo nữa. Ngon lắm á. Chan cái này thì mình có thể sử dụng bánh mì
gắm cái phần nước lèo để mà ăn kèm. Bánh mì rất là thơm luôn mọi người. Giờ mình thấy bánh mì này nó không có xốp lắm ha, nó sẽ hơi đặc đặc. Bánh mì này á, hồi nãy á mình thấy chị kia chỉ có để lên trên một cái lớp muối, nên là ăn cái vị nó sẽ hơi mặn mặn. Nếu mà chấm với lại cái nước thịt cừu này thì mình thấy nó mặn nha. Giờ mình nghĩ là mình ăn không nên chấm. Bánh thì nó không có được dai lắm, nó hơi tơi tơi, giống như là cái bánh mì làm từ bột mì ngang mà ngày xưa anh hai mình với mẹ hay dò ra rồi chiên lên một buổi sáng mình ăn đi học á. Nhưng mà kiểu hồi đó mẹ với anh hai là không có để muối mà là để đường, cho nên là nó ngọt ngọt, còn này ăn thì nó mặn quá. Mà cái vị với là cái mùi thì nó cũng na ná mọi người. Nhưng mà ở đây thấy ít thịt cừu quá, chắc là mình sẽ kêu thêm một đĩa thịt cừu để mình ăn mọi người. Gan cừu và thịt cừu nóng mọi người. Kiểu hơi bất đồng ngôn ngữ một xíu nhưng mà mọi người cũng rất là dễ thương mọi người. Hồi nãy á, là anh cầm cái phần mì của mình á, anh đi chăm thêm nước cho nó nóng. Còn đây chính là cái phần thịt cừu và gan cừu có giá khoảng 30 tệ mà mình vừa kêu ra. Thôi anh đem qua tới cho mình rồi kìa. Xíu kiểu anh siêu nhiệt tình luôn mọi người. Trời ơi coi nè, có khác gì tô mì mới đâu. Đó, bây giờ mình sẽ để thịt với lại gan vô trong. Nhìn cái miếng này nè, ngay phần nạm luôn, cho nên nó có gân và cái lớp thịt nhìn rất là ngon ha. Còn gan thì người ta sát rất là mỏng, lớp bên ngoài nó còn đỏ đỏ luôn. Rồi để vô. Ở đây có hành lá nữa, nếu mình muốn ăn thì mình để vô. Rồi mình ăn vô đây thôi. Wow. Nhìn rất là ngon ha. Rồi bây giờ mình sẽ ăn cái cục này nha. Thịt cừu rất là mềm, cái mỡ cừu á siêu béo siêu thơm luôn mọi người. Càng nhai nó càng ngọt, nó không có bị hôi hay bị tanh gì đâu nha. Cái vị rất là thơm, béo dữ lắm béo. Cái phần mỡ cừu á béo lắm, ngon. Cái gan rất là bự ha, nhìn rất cũng mềm. Vì miếng gan này anh sắc rất là mỏng, cho nên là ăn nó khá là mềm mọi người. Và nó sẽ, cái mùi cừu ở trong gan này nó thơm cực kỳ luôn, nó thơm nồng nàn luôn á. Nếu mà ăn không quen thịt cừu á thì chắc sẽ không thích cái món gan này đâu, vì nó vừa béo mà nó vừa thơm nữa. Thơm quá. Hai bên đường những cái cây ra bông màu đỏ rất là đẹp mọi người. Ở đằng trước là cái chỗ vô trong cái hang đá Long Môn đó mọi người. Đây có một cái bảng rất là lớn bên này, cái cột rất là to. Giờ mình đậu xe lại mình xuống ha. Đi mọi người, chú đậu giữa đường luôn. Ở đây là cái cột vô trong hang đá Long Môn nè. Thời tiết ngoài trời thì nắng khá là chói mọi người. Giờ là khoảng 1 giờ rưỡi chiều rồi. Ở đây hình như sẽ có một cái bảng hướng dẫn ghi là cổng vào ở bên này 800m và cái tiệm mua vé bên này luôn. Ở đây, đằng kia có một cái hoa anh đào rất là hồng luôn kìa. Ở đây mọi người thấy người ta trồng hoa nhìn khá đẹp ha. Đủ màu hết trơn. Bên này thì trang trí theo cái tông màu hồng tím là chủ đạo, theo màu của hoa anh đào mọi người. Và ở đây thì mình có thể nhìn thấy được cái sơ đồ của hang đá Long Môn mọi người. Ở dưới này thì sẽ có những cái biểu tượng là những cái ô vuông khắc hình tượng Phật. Và vô trong hang đá Long Môn mình sẽ gặp những ô vuông này rất là nhiều luôn. Và đây chính là cái biểu đồ. Mình thì đang ở chấm đỏ đó, thì mình sẽ mua vé rồi mình đi vòng ở hướng này, nó qua cầu rồi đi trở ngược lại. Trong quá trình đi thì mình có thể tấp vào trong những cái chỗ này để mình tham quan khám phá nè. Đó, ở vô đây rồi qua bên này. Rồi cái điểm đẹp nhất chắc là ở khúc này mọi người, tại vì từ đây nhìn qua bên cái hang động lớn bên này rất là đẹp luôn. Để hồi mình đi mình nhìn cho mọi người xem ha.
Để mình giới thiệu sơ về cái hang động Long Môn này cho mọi người nghe ha. Thì Long Môn Thạch Quật hay còn gọi là hang đá Long Môn á, là một quần thể hang động Phật giáo được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 2000. Vị trí thì tọa lạc tại thành phố Lạc Dương, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, nằm dọc theo hai bên bờ sông Y Hà. Nhìn từ trên cao thì cửa sông giống như là một cái cổng rồng vậy đó, cho nên người ta gọi nó là Long Môn. Về lịch sử và thời gian xây dựng thì có một điều đặc biệt là hang đá này được xây dựng trong một thời gian rất là dài, hơn 4 thế kỷ lận. Bắt đầu từ triều đại Bắc Ngụy khoảng năm 493 và đạt cái đỉnh cao dưới thời nhà Đường khoảng thế kỷ thứ 7, thứ 8. Và đặc biệt cái nữa là tùy theo mỗi triều đại thì sẽ có một cái phong cách thiết kế khác nhau. Cho nên là khi tới đây mọi người có thể nhìn thấy được cái sự giao thoa của nhiều phong cách thiết kế tượng Phật. Và cái việc tạc tượng kéo dài suốt hơn 400 năm. Cho nên là cái quy mô của khu này cũng rất là khổng lồ. Có khoảng 2.300 hang động và hốc đá, chứa đựng hơn 110.000 pho tượng Phật, hơn 60 chùa tháp và gần 2.800 bia ký. Và khi tới đây mình cũng đã bị bất ngờ về cái số lượng tượng Phật của mọi người. Có những tượng Phật nó lớn, nó hoành tráng, nó cao mấy chục mét, và cũng có những cái tượng Phật mà nó siêu nhỏ, được khắc ở trong những cái hốc đá nhìn rất là đẹp. Giới thiệu sơ sơ vậy được rồi. Bây giờ mọi người cùng mình đi khám phá cái hang đá Long Môn này nha. Đây, chỗ này quẹo vô mua vé ha mọi người. Ồ, phải xếp hàng mua vé khá là đông ha. Thế hảo, xuống. 可以免费的排队换票。 Xếp xe. Đây chính là cái vé đi vô trong hang động Long Môn của mọi người. Bây giờ mình đi ha. Cái này là trung tâm du khách mọi người. Nếu mọi người muốn thuê cái anh thuyết minh á thì mọi người có thể vào đây. Và ở đây có một cái nơi để mà giữ hành lý nữa nè. Nếu mọi người đem ba lô nặng và muốn đi mình không. Rồi, bây giờ mình quẹo ở đây mình đi ha. Ở trong này thì nó như là một cái hội chợ khu nhỏ đó mọi người. Đủ kiểu hết trơn. Và ở đây á, người ta có trang trí một cái bức tường ghi chữ Lô Dân, có nghĩa là Lạc Dương. Nhìn cũng đẹp quá ha. Toàn là hoa không, hoa mẫu đơn, hoa hồng. Không biết là hoa thiệt hay là hoa giả, để mình rờ thử. Đây, để mình rờ thử. À, hoa này là hoa giả nha mọi người. Cũng khá là đẹp. Mấy cô mấy gì mà ra đây chụp hình chắc là khoái dữ lắm. Rồi bây giờ mình vô trong này để mình vô trong cổng ha. Có cái lồng đèn bị chản luôn kìa. Hôm nay mình đi là ngay ngày thứ 3, nhưng mà mọi người thấy cái chỗ quầy bán vé nó vẫn đông như bình thường ha. Không biết mấy ngày như là cuối tuần này nó sẽ đông tới cỡ nào nữa. Đây có mấy quầy thủ công mỹ nghệ trang trí nhìn rất là dịu con mắt. Quẹo trái bên này để đi vào. Có những cây liễu rủ nhìn cũng chill ghê. Trời là nó hơi ui mây nhiều, nhưng mà nắng nó cũng khá là mệt, cho nên chắc là mình sẽ lấy nón mình đội. Mặc dù á, khi mà đội nón vô nhìn mặt mình rất là quạo, nhưng mà thôi đi, đã bệnh nửa báo. Thì người ta nói á, chưa tới hang đá Long Môn là coi như chưa tới Lạc Dương. Cho nên là dù mình bệnh cỡ nào bệnh mình cũng phải lết tới đây để mình coi như thế nào, để mình chiêm ngưỡng xem nó như thế nào. Vậy ha, giờ mình vô mình sắp vé cái nha. Xin xịt. Mọi người thấy những cái bông trắng trắng giống như bông tuyết đang bay không? Cũng đẹp quá ha. Thì đây gọi là tuyết tháng 4 ở Trung Quốc mọi người. Những cái bông này gọi là bông của cây liễu bông. Nó bay ít thì đẹp, nhưng mà bay nhiều thì rất là kinh khủng nha. Và từ đây thì mọi người cũng có thể nhìn thấy cái cầu ngoài kia cũng rất là đẹp. Và đứng đây mọi người chụp hình cũng siêu đẹp luôn nha. Ở trên sông á, thì sẽ có những cái dịch vụ đi thuyền giống vậy để mà đi dọc ở trên sông. Bây giờ mình đi tiếp. Ở đây có một cái bản đồ về cái hang đá Long Môn mọi người. Và ở bên này có một cái bức ghi là về lịch sử của lịch sử khai quật cũng như là phát hiện ra cái hang đá Long Môn này. Ở trên này có một cái biểu tượng chứng nhận của UNESCO mọi người. Và từ ngày 30 tháng 1 năm 2000. Rồi, mình đi tiếp ha. Cảnh tượng thì nhìn rất là cổ kính.
rất là Trung Quốc. Mọi người thấy bà con người Trung Quốc ở đây cũng hay chụp hình trước mấy cái cổng giống vậy. Chỗ nào đẹp đẹp có tính biểu tượng là người ta đứng ra chụp à. Bữa nay nói chuyện kiểu hết pin dữ trời. Non xanh nước biếc hữu tình ghê. Trời ơi, cô này cô đội cái nón có mấy cái bông ở trên đầu. Ở bên kia có một cái góc chùa nhìn cũng rất là đẹp mọi người. Trời ơi, quá là đẹp luôn mọi người. Đi khoảng được ở đó khoảng 500 m từ cổng vào thì mình sẽ quẹo phải lên trên một cái đền đầu tiên. Ở đây mọi người, Guang Xixi thế là cái hang Guang Xixi nè. Rồi những chỗ này 3-4 hang gì đó, mình lên trên này ha. Đông lắm mọi người ơi. Ở trong này thì mình thấy có một bức tượng Phật rất là lớn. Và người ta nói mọi người, ở trong những cái hang giống vậy, những cái hốc đá giống vậy thì sẽ có một cái tượng Phật ở trong đây, những cái hốc nhỏ giống vậy luôn. Nhưng mà qua thời gian á thì nó đã bị biến mất, bị hất lại, nó bị phá hủy và nó không còn được bảo tồn. Và cái vị trí mà mình đang đứng đây chính là Tàn Khê Tự, được xây dựng vào khoảng thế kỷ thứ 7 đầu thời nhà Đường. Theo mình tìm hiểu được thì hang động này được xem là một kiệt tác điển hình của phong cách sơ Đường, đánh dấu cái sự chuyển mình từ phong cách Bắc Ngụy sang sự tráng lệ của nhà Đường. Với kiến trúc không gian rất là rộng rãi và thoáng đãng, hai bên đó chính là hai vị Bồ Tát, Quan Thế Âm và Đại Thế Chí Bồ Tát. Ở ngoài thì sẽ có hai vị La Hán và hai vị Hộ Pháp. Và cái tên Tàn Khê Tự này cũng thú vị lắm nha. Tàn có nghĩa là ẩn giấu và khê có nghĩa là khe suối. Cái tên gọi này bắt nguồn từ việc trước đây ở trong hang từng có một dòng suối ngầm chảy qua và tạo nên một khung cảnh vừa hùng vĩ vừa nên thơ. Và ở dưới này sẽ có những cái hang đá, hốc đá, có các tượng Phật để lên trên, các tượng Phật ở trong. Và ở bên kia cũng có rất là nhiều luôn mọi người. Mọi người có thể nhìn đó là ở trong những cái vách đó nhỏ nhỏ cũng có hình những cái tượng Phật ở đó luôn, chứ không phải là ở những cái hốc đen lớn mới có nha, nhỏ nhỏ cũng có rất là nhiều, rất là tỉ mỉ. Đây mọi người có thể nhìn thấy trời ơi, người ta đông lắm, rất đông luôn mọi người. Mặc dù mình đi ngay ở thứ 3 nhưng mà cũng rất là đông, người ta chen chúc rất là nhiều. Và cái nơi mà mình đang đứng đây đó chính là Tam Tân Dương Động mọi người. Thì Tam Tân Dương Động có nghĩa là 3 cái hang động đón ánh nắng mặt trời buổi sáng. Và đây là một trong những dự án kéo dài nhất ở Long Môn, kéo dài suốt từ thời Bắc Ngụy cho tới thời nhà Đường luôn. Cho nên khi mà tham quan và nhìn vào những bức tượng ở đây thì mọi người sẽ thấy có một cái sự giao thoa về phong cách thiết kế của từng bức tượng. Ở trong chính giữa thì đây chính là cái hang động được hoàn thành vào thời Bắc Ngụy, cho nên là mọi người có thể nhìn thấy tượng Phật Thích Ca Mâu Ni ngồi trung tâm sẽ mảnh mai, thanh tú, và ở tượng bên tay phải và tượng bên tay trái thì được hoàn thành vào thời nhà Đường, cho nên mọi người sẽ thấy tượng Phật A Di Đà sẽ mập mạp tròn đầy. Đây chính là phong cách thiết kế điển hình của thời Đường, khác hẳn với vẻ thanh tú của thời Bắc Ngụy. Thôi, bây giờ mình đi tiếp mọi người, đông quá đông. Tiếp này có vẻ nó hơi chậm xíu ha, để mình cho mọi người xem kỹ càng những cái nơi này. Mọi người cũng nhìn trên đó rất là nhiều những cái bức tượng nhỏ nhỏ xung quanh nữa. Và ở dưới này cũng vậy. Và từng bức tượng là mỗi bức tượng sẽ có mỗi cái chi tiết rất là đẹp luôn. Mà nó qua mấy ngàn năm rồi đó mọi người, chứ không phải là mới thời gian gần đây. Ở đây mọi người sẽ nhìn thấy chữ được khắc ở trên đá luôn mọi người. Và mọi người nhìn những cái dáng tay của tượng Phật nhìn rất là hòa nhã ha. Kiểu nó rất là khác với lại những cái dáng tay của những tượng Phật bây giờ. Mình đi tiếp ha.
Đi kẹt xe cứng ngắc luôn. Ở trên này có một cái bảng ghi là 20.000 tượng Phật mọi người. Ở trên này, ở trong kia mọi người sẽ nhìn thấy được cái hõm đá có rất là nhiều tượng Phật. Người ta điêu khắc rất là tỉ mỉ, nhìn rất là đẹp ha. Đây chính là hang đá 10.000 tượng Phật mọi người. Những cái tượng Phật rất là chi tiết, rất là nhỏ. Ở trên những cái vách đá, những cái vách hang động ở ngoài này, ở bên hông bên này và ở cả trong kia nhìn rất là lớn, rất là đẹp mọi người. Và cái vạn Phật động này được xây dựng vào năm 680 sau công nguyên dưới thời Đường Cao Tông. Tổng cộng là có tới hơn 15.000 bức tượng Phật nhỏ, cao khoảng 4 cm được chạm khắc vào hai bên bức tường. Trên kia mọi người nhìn trên bức tường là chi chít tượng Phật luôn, rất là nhiều ở ngoài vách hang động này luôn. Trung tâm của hang đó chính là Đức Phật A Di Đà, hai bên đó chính là hai vị đệ tử Ca Diếp và A Nan Đà, hai vị Bồ Tát là Quán Thế Âm và Đại Thế Chí Bồ Tát. Ở trên trần nhà thì có hoa sen tinh xảo và ở trung tâm hoa sen có một dòng chữ ghi là Đại Đường Vĩnh Long Niên Tạo. Cực kỳ chi tiết, cái trần vẫn có màu sơn màu đỏ mọi người. Và mọi người có thể nhìn đằng sau lưng mình nè, người ta chen lớn và đứng rất là đông luôn. Ở bên này cũng có một cái tượng Phật nè mọi người. Và khi mọi người đứng từ đây có một góc nhìn xuống dưới dòng sông Y Hà rất là đẹp ha. Ở trong kia có rất là nhiều tượng Phật nhỏ người ta điêu khắc ở trên tường luôn. Sorry. Ở trước mặt mọi người đó chính là hang hoa sen mọi người. Và đây mọi người có thể nhìn thấy cái đài hoa sen ở trong hang. Và trước mặt mọi người, đây chính là Liên Hoa Động, được xây dựng vào thế kỷ thứ 5 sau công nguyên, thuộc giai đoạn cuối của triều đại Bắc Ngụy ở Lạc Dương. Tên gọi Liên Hoa có nghĩa là hoa sen, thì cái tên này bắt nguồn từ một bông sen khổng lồ được chạm khắc ở trên trần hang. Đây là biểu tượng chính và cũng là linh hồn của hang động. Và ở chính giữa đó chính là tượng Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, cao khoảng 5,1 m và được tạc trong tư thế đứng. Ở đây thì mọi người có thể nhìn thấy là bức tượng này đã bị tàn phá rất là nhiều rồi. Và ở hai bên bức tường thì mọi người cũng sẽ thấy có rất là nhiều những bức tượng nhỏ được chạm khắc rất là dày đặc luôn. Bây giờ là mình sẽ đi theo người ta, đi lên trên kia mọi người, để tham quan cái hang tiếp theo. Cầu hang này lên khá là dốc nha mọi người. Ôi, mọi người nhìn. Trước mặt mọi người đó chính là Phụng Tiên Tự. Đây là cái hang động hùng vĩ nhất ở tại Long Môn. Thì mọi người nhìn á, cái này mình thấy nó không giống hang động nữa rồi, mà mình thấy nó giống một cái ngôi đền ở ngoài trời nhiều hơn. Một ngôi đền với những bức tượng Phật được đục đẽo vào trong vách núi. Và đây là cái công trình có quy mô lớn nhất và nghệ thuật đỉnh cao nhất ở trong toàn bộ cái quần thể hang đá Long Môn này. Và ở khu hang đá này được xây dựng vào thời nhà Đường dưới sự bảo trợ của nữ hoàng Võ Tắc Thiên. Và ở chính giữa khu hang đá thì mọi người sẽ thấy được một bức tượng rất là lớn đúng không? Thì đây là một bức tượng cao 17,14 m, là pho tượng hiện thân của Phật Tỳ Lô Giá Na, là vị Phật đại diện cho chân lý của vũ trụ á. Và hai bên Đức Phật là một đội ngũ các vị Bồ Tát, La Hán, Hộ Pháp được tạc với trình độ điêu khắc rất là cao. Và mọi người biết không, cái bức tượng này cũng như là nguyên cái khu hang đá này á là cái biểu tượng của nguyên cái quần thể hang động Long Môn này luôn á. Nhìn nó rất là đẹp và rất là
xịn đúng không? Và đứng từ đây thì mọi người sẽ nhìn thấy được cái lượng khổng lồ của bức tượng, của sự chi tiết của bức tượng rất là đẹp. Bên tay phải nữa nè, và cả bên tay trái nữa, rất là đẹp. Bây giờ mình đi xuống mọi người, rồi đi qua cái cầu đằng kia. Bây giờ mình sẽ vòng qua bờ sông này để mình đi qua bên kia mà nhìn ngược lại cái tượng đá hồi nãy. Ở đây mình thấy có một cái đường, người ta nói là đường lên trên đồi phía đông mọi người. Bây giờ mình lên thử ha. Đây, đường này cũng có nhiều người đi lên lắm. Ủa, hình như là muốn vô trong này phải mua vé vô mọi người ơi. Nè, mình lấy cái vé cũ của mình vô thử coi sao. Nè, biết không? Ok. Vô được mọi người. Nghĩa là cái vé này vô được trong đây luôn, mình không cần phải mua thêm vé nữa. Rồi, bây giờ mình đi lên ha. Ở trong này thì nó cổ kính hơn mọi người, và nó vắng khách hơn bên kia rất là nhiều. Khoảng tầm 5% khách du lịch từ bên kia họ đi bên này thôi, cho nên nhìn rất là thích ha. Theo mình tìm hiểu thì cái quần thể hang động bên núi phía đông này á, thì nó cũng là một quần thể mà người ta cũng có điêu khắc những cái bức tượng Phật lên trên hang đá, giống ở bên phía tây, bên hồi nãy mình mới vừa đi qua, nhưng mà là nó sẽ nhỏ hơn và nó không có hoành tráng bằng. Và cái thời điểm mà người ta điêu khắc những cái tượng ở đây á, thì nó cũng cùng thời với lại cái thời điểm mà người ta điêu khắc cái hang đá rất là lớn hồi nãy, cái hang Phụng Tiên Tự á. Đây cũng là những cái quần thể động đá, hang đá có tượng Phật mọi người. Nhưng mà qua thời gian á, chỉ còn lại những cái dấu tích thôi, chứ nó cũng không có còn rõ ràng nữa. Mọi người có thể nhìn thấy nè. Và không khí rất là mát mẻ. Và ở đây mọi người có thể nhìn rõ ràng hơn những bức tượng rất là chi tiết, chi chít ở trên bức tường. Ở trong đây cũng vậy. Và ở bên này coi nó thoải mái hơn bên kia, nên ít du khách hơn một xíu. Cái hang này mọi người nhìn thấy nó giống như cái hang Vạn Phật ở bên kia ha. Quá trời những bức tượng nhỏ nhỏ mà người ta điêu khắc lên trên tường luôn nè. Cái hang này á, là được xây dựng vào thời nhà Đường mọi người. Ở trên bức tường á, có tổng cộng khoảng 700 bức tượng được chạm khắc. Và người ta kêu đây là hang động đánh trống gì đó. Mình dịch ra thì nó kêu như vậy. Và cái thời nhà Đường là cái thời của bộ truyện Tây Du Ký á mọi người. Thì cũng là cái thời mà huy hoàng nhất của Phật giáo. Và tới bây giờ là cũng 1.500 năm rồi đúng không? Cũng rất là lâu rồi. Thôi, mình đi tiếp ha. Ở đây là cái bức ảnh mà toàn thể cái khung cảnh hồi nãy nè mọi người. Nếu mà từ ngày xưa lúc mà mới khai quật được á, thì nó sẽ giống như thế này. Nè, đây. Vậy là cái nhà đó là từ ngày xưa tới bây giờ luôn. Cái mái nhà ở trên đầu mình là từ ngày xưa tới bây giờ luôn. Ở đây là cầu kính, bằng kính. Người ta xây như vậy để người ta bảo quản cái lớp đất đá ở dưới hay sao á. Mình cũng không biết nữa. Nhưng mà mọi người có thể nhìn thấy đây chắc là những cái tấm ngói, những cái miếng gạch. Người ta còn điêu khắc, người ta còn giữ lại đây. Còn đây là lúc mà người ta khai quật được cái chỗ này. Đó, mọi người tưởng tượng nha. Ở đây là cái chỗ mình đang đứng nè. Và nằm ở trên này. Đó chính là cái lớp cờ trần ở trên này đây. Đó. Bên này là cái hình đá hồi nãy mọi người thấy nè. Ở đây lúc mà nó mới vừa được phát hiện. Đó. Đây là cái nơi hồi nãy mình đứng nè. Rồi, bây giờ mình đi ra tới cái cửa này, mình quẹo lên, mình đi tiếp. Bây giờ mình đi thẳng hướng này, lên trên kia mọi người. Đứng từ đây mọi người có thể nhìn thấy á, ở bên cái hang lớn bên kia rất là đông người luôn ha, siêu đông luôn, ui là trời á. Thôi bây giờ chắc là mình đi xuống á mọi người. Đứng đây ngắm cũng đẹp quá trời đẹp, siêu đẹp luôn à. Nhìn nó yên bình ha.
quá xá yên bình luôn. Ở đây mọi người nhìn thấy còn một cái bức tượng rất là nguyên vẹn mọi người, và mình có thể đi vào trong luôn. Ở trong này thì mình nói chuyện nó sẽ gian vọng luôn á, và ở đây thì mình có thể được đứng gần hơn với những bức tượng Phật khắc được khảm ở trên đá. Có thể nhìn thấy nói chuyện là nó vang vọng luôn á. Mình chuẩn bị xuống cái khu ồn ào nữa. Đây mọi người có thể nhìn thấy toàn cảnh được sườn phía tây của hang đá Long Môn ở bên kia. Rất là đẹp ha. Để mình đi qua công viên bên kia nhìn cho rõ hơn. Đây chính là cái góc nhìn đẹp nhất khi mà nhìn về hang đá Long Môn mọi người. Khi mà ban đêm xuống á thì ở bên đó sẽ lên đèn rất là đẹp mọi người. Thì là mình đang phân vân là có nên ở đây để mà đợi tới khi mặt trời lặn xuống và bên kia lên đèn, hay là mình về lại Lạc Dương để mà ăn uống nghỉ ngơi không. Đợi xíu ha, đợi xíu mình quyết định. Tại vì khi mà lên đèn á nhìn cũng rất là đẹp, rất là ảo diệu luôn. Ôi đẹp ghê ha. Bây giờ mình lấy máy này mình quay cho mọi người xem cách. Mình quyết định rồi mọi người. Chắc là mình sẽ đi về. Tại vì bây giờ mới có 4:50 à. Mà khoảng 6:30, 7 giờ thì người ta bắt đầu lên đèn. Mà từ đó tới đó khoảng đâu 2 tiếng đồng hồ. Thì mình đứng đâu mình đợi giờ. Không có ghế đá ngồi. Mà ngay trời nắng nữa. Mà mình thì đang bệnh nữa. Cho nên là thôi. Còn bây giờ mình đi về. Mình kiếm gì đó ăn ha. Đợi một xíu nha. Xíu. Thì tối nay là mình sẽ định đi ăn hủy tịch mọi người. Thì hủy tịch đó là một trong những cái bàn tiệc rất là nổi tiếng dưới thời của Hoàng đế Võ Tắc Thiên mọi người. Thì bàn tiệc này gồm có tới 24 món lận. Nhưng mà thường ở một bàn tiệc như vậy á, thì dành cho từ 8 tới 10 người ăn. Mình thì có 2 người thôi. Để một hồi vô cái quán ăn á, mình hỏi là người ta có cái bàn hủy tịch mini dành cho 2 người không. Nếu mà có thì mình mua. Còn không có thì mình sẽ đặt những cái món mà chính ở trong hủy tịch để mà ăn ha. Vậy nha. Đợi mọi người đợi mình xíu, mình tới rồi mình quay để cho mọi người coi nha. Ở đây mọi người, quán mình ăn là quán này. Nhìn bên ngoài thiết kế có 2 con ngựa giống như là ở chùa Bạch Mã ha. Thôi. Mình đi ở đây mọi người, cứ chọn cái bàn nào đó mà mình thích. Đây có một cái bàn nè. Mình hỏi chị á, là có combo hủy tịch cho 2 người không? Khúc này là mình đang hỏi chị tư vấn cho mình cái phần combo hủy tịch 2 người. Và sau khi hai chị em trao đổi qua trao đổi lại, chọn món tới lui, thì cuối cùng mình cũng chốt xong được một cái menu. Rồi đợi mình xíu nha, coi món ăn đưa ra là món gì, thử coi ngon không nha. Đây là tổng cái số món mình đã kêu mọi người. Rồi bây giờ mình đặt món luôn ha. Và sẽ có một cái bình trà. Cái này là 2 cái bộ dáng đũa mình ăn kèm. Định 2 ly nước đi. Rồi ok. Vậy là cái quá trình gọi món của mình đã xong rồi mọi người. Quằn một buổi trời mới xong. Thì với cái sự gợi ý của chị thì mình đã đặt được một số món ở trong hủy tịch. Món nổi bật ở trong hủy tịch mọi người. Chứ không thể nào mà kêu hết một bàn 24 món ở đây được hết. Vậy ha, đợi nào ra món rồi mình quay cho mọi người xem. Đây chính là cái món đầu tiên trong cái set hủy tịch của mình mọi người. Về hủy tịch đó, nó có tới 24 món lận. Mà món nào món nấy nó cũng cành kia ná giống vậy. Cho nên là mình kêu hết 24 món là mình ăn không hết. Mà nó tốn rất là nhiều tiền nữa. Cho nên là mình cứ kêu một vài món đặc trưng của hủy tịch thôi. Đây, trời ơi. Xê. Nó nhiều kinh khủng luôn á mọi người. Mọi người nhìn nè.
Nó nhiều kinh khủng luôn mọi người. Nhìn một cái tô như vậy thì mọi người cảm giác coi nó bao nhiêu. Thủy tịch đó mọi người thì đa số những món ăn á là ăn kèm với những món nước, và người ta cứ phục vụ ăn hết món tráng miệng thì sẽ tới món chính, nó cứ tới liên tục như vậy thì nó giống như một cái dòng nước chảy vậy đó, và nó bốc khói nghi ngút nữa. Ôi xích xà. Ôi sao mà nhiều vậy trời, ăn sao hết trời. Rồi xích xà. Nhiều kinh khủng luôn mọi người. Mình mới kêu chỉ có 4 món thôi mà nó rất là nhiều rồi. Ôi cái nước nó thơm cái mùi gừng á, rất là đã luôn. Và xin giới thiệu mọi người, đây chính là cái bàn thủy tịch của mình ngày hôm nay. Trời ơi sao mà nó nhiều kinh khủng. Đây chính là cái món signature ở quán này mọi người. Và mọi người nhìn thấy xung quanh sẽ có rất là nhiều những cái nguyên liệu. Nó có hơn 10 nguyên liệu ở trong cái mâm này. Ở giữa là người ta đổ nước lèo là từ nước hầm từ xương gà mọi người, cho nên với lại gừng á, hầm từ xương gà với lại gừng cho nên mùi rất là thơm. Và sẽ có một cái bông này, đó chính là bông mẫu đơn mọi người, hoa mẫu đơn, một loại hoa rất là nổi tiếng ở Lạc Dương. Và người ta nói á, thủy tịch ở Lạc Dương, cái động hang đá Long Môn mà mình đi và cái hoa mẫu đơn là ba cái gọi giống như là 3 cái đặc sản, 3 cái signature khi mà tới Lạc Dương mọi người. Bây giờ chắc là mình sẽ ăn cái món này trước ha. Đây mọi người nhìn thấy cái này giống như là cái ngó sen gì đó. Để dĩa. Cái vị nó thì thiên về vị chua với lại cái vị mặn, ăn rất là kích thích vị giác luôn. Có thoang thoảng mùi gừng nữa, nó giòn lắm mọi người. Đây là một món lạnh ở trong 8 món lạnh của thủy tịch. Ăn thì nó siêu giòn luôn. Sau khi mình ăn khai vị xong á thì mình sẽ chuyển qua ăn cái món này, một trong những cái món chính. Và khi ăn món này á thì mình sẽ lấy cái muỗng mình múc một cái. Wow, cái màu trắng trắng đó chính là củ cải trắng đó mọi người. Rồi để lên, múc thêm một miếng này nữa, mọi thứ một miếng thôi, chan lên. Mọi người có thể nhìn thấy á, cái nước nó có một độ trong nhất định thôi chứ không phải là quá trong, để mình hấp thử. Nước nó vị chua, mặn và cay của gừng. Cái vị chua này mình nghĩ là từ giấm, nó thơm kết hợp với mùi gừng á, làm cho cái vị này nó khá là lạ luôn. Cái vị này á, nó còn có kết hợp với lại cái vị của con tôm khô mà là một trong những nguyên liệu nấu lên món này nữa, cho nên là nó hỗn tạp này cũng hỗn tạp, mà nó rõ ràng nó cũng không rõ ràng. Nó cứ chua chua, mặn, cay, thơm mùi gừng, thơm mùi giấm. Mùi giấm nó nhẹ thôi chứ không phải là dữ nha. Giờ mình ăn thử cái miếng nấm này nha. Cái này mình thấy giống hoa kim châm nhiều hơn là nấm mọi người. Có hoa mà vàng vàng á, ở trong siêu thị mình thấy hay bán á. Đúng luôn mọi người, nó rất là giòn. Ở đây á, thì mình có thể lấy thêm nguyên liệu khác, giống như thịt bò nè, thịt gà, nấm. Đây, bỏ cái rau này xuống, không ăn này đâu. Thêm một miếng nấm kim châm này nữa. Đây là giống là bên kia rồi mọi người. Đây, rồi để thêm một miếng màu trắng lên nữa. Lấy miếng nước. Rồi, để vô chén. Wow, nhìn rất là hấp dẫn. Đây mình sẽ thử một miếng thịt bò kèm với lại một ít củ cải trắng, ăn kèm ha. Thịt bò hơi dai nhưng mà rất là ngọt, càng nhai càng ngọt. Người ta làm cái củ cải trắng này đó, nó giống như là cái tổ yến vậy đó mọi người, cho nên là khi mình nhìn đó thì mình nghĩ là tổ yến, nhưng khi mà mình ăn vô thì mình biết đó là củ cải trắng. Để mình thử một miếng thịt gà nha. Thịt gà siêu ngọt luôn mọi người. Món này cũng là một trong 4 món chính. Ở đây thì mình thấy có thịt heo nè, có nấm, có cà chua nè. Để mình ăn nha. Đây, để chén. Xong, món này người ta nói thì sẽ ăn với cơm, nên mình có kêu một cái chén cơm. Nhưng bây giờ mình ăn không, nó thử ha. Ở đây thì vì nấu với cà chua cho nên là cái nước lèo, nước sốt của nó hơi sệt sệt. Đó, nó hơi sệt sệt nhẹ. Hấp thử nha. Cái vị á, nó tương phản hoàn toàn với lại cái món hoa này luôn mọi người. Cái vị rất là thanh, ngọt, không có mặn.
kiểu mình có thể húp hoài luôn. Ngọt vị nấm, thơm thì cà chua, ngon lắm. Nhìn nó khá là tương phản á, cái kia nước trắng á thì là chua chua mặn mặn, còn cái này nước đậm á thì nó lại ngọt ngọt thanh thanh. Quá là tương phản. Đây mình thử miếng thịt nè. Nhìn miếng thịt nó còn màu hồng hồng luôn ha. Miếng thịt nó giòn giòn, nó nảy nảy ở trong miệng mình luôn. Nhìn tưởng nó dai nhưng không, nó giòn, nó mềm, nó ngọt. Nó rất là giòn ở trong miệng và nó còn mọng nước. Cái món này nó ngon hơn là cái món bông kia nha. Cái món bông kia mặn với lại chua quá. Rồi, ngon mọi người. Mình thấy á, cái món này á là ăn không cũng được, nhưng mà để em hiến miếng cơm cho mình ăn. Mình là một đứa mê ăn cơm, bữa ăn nào mà không có cơm đó là kiểu như là mình thấy không ngon rồi đó. Thì cơm vô, trộn lên. Cái sốt một hũ. Rồi mọi người nha. Cái cơm cho nó cũng ngon hẳn mọi người. Ngon quá. Ê, sao mình thích món này dữ trời. Ngon lắm luôn á. Hầu như là ngon nhất trong những cái món mình đã từng ăn ở Bắc Kinh, ở Lạc Dương, ở Tây An, là món này là ngon nhất luôn. Thấy ngon thiệt. Nó thanh đạm mà nó ngọt từ thịt, nó dễ ăn quá trời à, quá gì ngon à. Thì ở đây á, ngoài những cái món thủy tịch này thì mình còn có kêu thêm một cái món mà mình nhìn trên hình rất là hấp dẫn mọi người. Đó là cái món tôm xào với đậu hạt này. Giờ để mình lấy mình ăn thử à. Cái này là con mắt nó đói nên là mình kêu nha, chứ không phải là trong món thủy tịch. Ở đây mọi người nhìn nè, cái hạt đậu Hà Lan á, nó được xào sơ qua và nó còn nhìn rất là bóng bẩy ha. Để mình ăn thử. Cái hạt đậu rất là ngọt. Ngọt ở đây á là do hạt đậu nó ngọt chứ không phải là do gia vị mọi người. Để mình ăn thử con tôm. Con tôm nó siêu giòn luôn. Cái món này á, cái ăn chung với lại món này thì cũng rất là hợp mọi người. Nó cũng ít gia vị, cái vị ngọt tự nhiên từ cái hạt đậu Hà Lan và từ cái con tôm này nó cũng rất là phù hợp, cũng ngon lắm. Khi mọi người tới Lạc Dương á, thì mọi người nhớ thử ăn những món giống như mình ăn nha. Nhất là thủy tịch nè, hay là cái món tôm xào với lại đậu Hà Lan. Thủy tịch đó, tuy cái món này nó rất là đậm vị mặn, đậm vị chua, đậm vị cay, nhưng mà khi mà mình ăn cái món này rồi mình ăn qua món này thì mình mới cảm nhận được cái vị ngon của món này mọi người. Kiểu như là không biết nói làm sao, nhưng mà phải ăn thiệt là mặn, thiệt là cay, thiệt là chua đi, rồi qua món này nó ngọt, nó thanh, nó dịu trở lại, rồi một hồi nó ăn thêm cái tráng miệng nó ngọt nữa thì mình cảm thấy nó ngon mọi người. Vậy thôi. Bây giờ đợi một xíu ha, mình ăn cái này xong rồi mình kêu cái món ngọt lên, rồi mình ăn món ngọt mình quay cho mọi người xem. Vậy nha, đợi một xíu. Nhưng mà 5 phút sau, nhưng mà mình đã thấy 4 món này nó quá là nhiều rồi, cho nên là mình không có kêu thêm món tráng miệng nào nữa hết. Cho nên là mình sẽ cố gắng ăn hết những món này. Món nào ăn không hết thì mình sẽ gói đem về. Vậy nha. Cảm ơn mọi người đã xem tới đây. Nếu mọi người thích những clip như thế này á, thì hãy bấm thích và theo dõi để từ đó mình có thêm động lực để làm nhiều clip hay hơn nha. Bye bye mọi người. Bye bye. mình cảm thấy rất là biết ơn khi mà mọi người đã xem tới đây. Nếu mọi người thấy clip này hay thì có thể bấm like và follow mình, để từ đó mà mình có thêm động lực để ra nhiều clip hơn. Còn nếu mọi người thấy cái gì đó chưa ổn thì mọi người cứ bình luận cho mình biết nha. Mình sẽ cố gắng thay đổi và làm tốt hơn. Cảm ơn mọi người rất nhiều và chúc mọi người thiệt nhiều sức khỏe nha. Bye bye.